Lin, Hi, hello guys. Welcome to my channel. I'm Linh. Welcome to my channel, Linh in the Netherlands. I'm going to talk about learning Dutch for free in the Netherlands in my language. Turn on your subtitle in case you cannot understand Vietnamese. Xin chào các bạn, mình là Linh, mình sinh sống, học tập và làm việc ở Hà Lan. Chào mừng các bạn một lần nữa đến với kênh Linh in the Netherlands. Hôm nay mình sẽ để trở thành một công dân ở Hà Lan và nói chuyện được với người Hà Lan thì các bạn cần phải học tiếng Hà Lan, đúng rồi đúng không? Nhưng mà đó là một cái vấn đề cũng là rất là lớn. Các bạn phải trải qua một kỳ thi Inburgering, nhưng mà Inburgering ở đây Linh không hoàn toàn Linh không đề cập gì đến hết, tại vì Linh thi cái chuyện đó Linh thi quá lâu rồi Linh không nhớ. Và khi mà các bạn muốn tìm hiểu về Inburgering thì các bạn nên đến những cái trang YouTube hoặc là Google, hoặc là gần đây có em Uyên làm một cái YouTube rất là rõ ràng về Inburgering. Hôm nay Linh chỉ muốn nói về vấn đề là học tập tiếng Hà Lan ở Hà Lan. Cái các bạn biết rồi đó, cái phí học đó rất là mắc, cho nên Linh có một vài gọi là cái lời khuyên cho các bạn học ở những nơi nào mà không tốn tiền. Đầu tiên là ở Vluchtelinberg. Cái chỗ này á, thì khi mà họ thành lập á, thì đặc biệt là dành cho những người gọi là những người tị nạn đó. Nhưng mà gần đây thì có một số bạn có trường hợp riêng giống như Linh gì nè, đến học. Linh là một cái trường hợp đặc biệt, Linh sẽ nói sau khi mà tại sao Linh đến đây Linh học được. Bây giờ Linh dắt các bạn đi coi các cái thời khóa biểu ha, rồi trong này Linh sẽ giới thiệu một chút xíu về cái gọi là cái phần thuyết trình của Linh trong lớp nữa. Các bạn đi theo Linh ha. Đây là thời khóa biểu của năm nay. Linh sẽ quay cận cho các bạn xem rõ nha. Ngày thứ hai là mình có lịch học của thầy Cos. Móng tay Linh ghê quá, xin lỗi các bạn. Lớp này là lớp dành cho những người trình độ cao và có cả những cái lớp cho người mới bắt đầu nữa. Còn thứ tư Linh chỉ là lớp của cô Nell. Lớp này là chuyên về đọc, viết, nghe. Thứ sáu là lớp của thầy Cos. Lớp này chuyên về cái phần ngữ pháp cho những người mới bắt đầu. Các bạn thấy không, nguyên cái lịch của họ đó có rất là nhiều ngày và gần như là ngày nào cũng có lịch học hết. Đây là cái địa chỉ của trường, họ không có để số điện thoại như là những cái tờ copy kia. Vào ngày thứ năm hàng tuần các bạn có thể đến đây trực tiếp, không cần phải qua một cái cuộc điện thoại hoặc là email gì hết. Các bạn đến đây người ta sẽ cung cấp thông tin đầy đủ cho các bạn về lớp học theo đúng cái trình độ của các bạn. Các bạn nhớ nha, là khi liên lạc với trường, liên lạc qua điện thoại thay vì là liên lạc qua email, tại vì điện thoại đó nhanh hơn và hỏi được nhiều thông tin hơn, còn email thì các bạn sẽ đợi hơi lâu đó. Bây giờ Linh sẽ mời các bạn vào lớp của thầy Cos xem Linh thuyết trình như thế nào ha. Een ander onderwerp houden. Ja, denk ik. Vanavond. Goedemorgen allemaal. Vanochtend ga ik deze avond voor 5 euro verkopen. Linh đang thuyết phục các bạn trong lớp của Linh mua trái táo Linh đang cầm trên tay với giá là 5 euro. Và lý do vì sao các bạn phải trả 5 euro cho trái táo của Linh đang cầm mà không phải là đi siêu thị mua vài ký táo. Tại vì trái táo này rất là đặc biệt, nó được hái từ trên cây. Cái cây này là chắc của cái cây mà ông Newton ngày xưa ngồi ở dưới và tìm ra cái định luật vạn vật hấp dẫn. Vì vậy cái trái táo này có giá trị rất là cao so với những cái trái táo thông thường ở trên thị trường. Đó là cái buổi thuyết trình của Linh, và cuối cùng Linh đã thuyết phục được một người mua trái táo đó. Rất là vui. Met speciale dank aan Vluchtelingenweg, het huis en Koos voor het verlenen van toestemming voor het maken van deze opname. Cảm ơn ông Koos đã cho phép tôi ghi hình trong cái buổi giảng dạy của ông. Như các bạn thấy đó, đó là một trong những buổi sinh hoạt của lớp đang theo học. Thật ra ở trong cái trường này đó có đến 3 tổ chức khác nhau lận. Cái thứ nhất đó là Vluchtelingenwerk, cái thứ hai là House, và cái thứ ba đó là Town and Tart.
Cái lịch học hồi nãy Linh đưa cho các bạn đó là của Townhouse. Ở đây á, đội ngũ giảng viên là những người đã có trình độ và kinh nghiệm giảng dạy lâu rồi. Giống như là ông coach, ông ấy đã giảng dạy ở trường Windesheim và cái môn chính của ông là dạy tiếng Anh và tiếng Hà Lan. Hiện tại ông ấy còn dạy ở một nơi gọi là Vogtfield University. Linh không nhớ rõ nữa. Xin lỗi ông coach nếu tôi nhớ sai. Ở đây người ta rất là nhiệt tình, họ giúp đỡ cho mình nhiều lắm và có rất nhiều bạn đã thi đậu Inberkering mà không cần đi học trường chính quy. Ở cái phần Tire and Tart á, họ sẽ dạy cho mình, xin lỗi, là mỗi sáng thứ hai mọi người sẽ tập trung lại cùng nhau uống cà phê, ăn bánh và nói chuyện bằng tiếng Hà Lan. Sau 1 tiếng đồng hồ thì họ sẽ chia thành những cái lớp khác nhau theo đúng cái trình độ mà mình muốn học. Ngoài 3 cái tổ chức này á, còn có một số tổ chức khác như là Taupunt. Cái Taupunt này á, thì Linh chưa có theo học lần nào hết, nhưng mà bạn Linh có theo học thì bạn Linh nói là cái lớp của họ nhỏ, nhưng mà khi mình liên lạc với họ, họ sẽ giới thiệu cho mình một cái Town Master. Cái Town Master gọi là tình nguyện viên. Người đó sẽ kèm cho mình một trong 4 kỹ năng là nghe, nói, đọc và viết. Người này á, sẽ dạy cho mình và không đến trường, họ sẽ đến nhà mình hoặc là mình đến nhà họ, tùy theo cái cuộc hẹn của mình mà thôi. Ngoài ra còn có thao cà phê. Thao cà phê bạn có thể tìm thấy gần như là hầu như ở tất cả các thư viện lớn của thành phố. Các bạn thử tìm xem ha. Ở cái thành phố của Linh thì mỗi sáng thứ 6 và sáng thứ 5 mọi người sẽ gặp nhau vào lúc 9 giờ rưỡi. Rồi họ sẽ nói về một đề tài gì đó và sau đó tách thành những nhóm nhỏ khác nhau. Ở trong cái thao cà phê này chỉ dạy về cái kỹ năng nói thôi, không có đọc, viết hay là nghe gì cả. Rồi khoảng một vài lần trong năm họ sẽ tổ chức cho các học viên của mình đi tham quan miễn phí ở nhiều nơi ở Hà Lan. Thích ha? Linh cũng đi rồi. Trong cái thao cà phê này còn có gọi là một cái Kilder. Ở Kilder này cũng giới thiệu cho mình một cái tình nguyện viên nữa. Linh từng có một cái tình nguyện viên trong cái tổ chức Kilder, cô ấy rất là dễ thương và dạy cho Linh học nói. Cái nói rất là quan trọng, nhất là cái phát âm, cái khẩu ngữ về tiếng Hà Lan. Linh thấy Linh bị gặp rắc rối về cái phát âm của tiếng Hà Lan và Linh đã được theo học cái khóa gọi là Local Body. Cái Local Body này các bạn biết là rất là mắc, nhưng mà các bạn có thể học miễn phí bằng cách các bạn liên lạc trực tiếp với thầy cô đang giảng dạy các bạn, hoặc là những cái tình nguyện viên họ sẽ liên lạc với những cái trường đại học đó, có những cái sinh viên năm cuối họ cần tìm người thực tập thì họ sẽ tìm đến và giúp đỡ mình. Ngoài ra các bạn có thể tìm đến những nơi gọi là nhà văn hóa. Linh thật sự không biết là Linh dịch cái tên nhà văn hóa có đúng không nữa. Ở bên này người ta gọi là Weizentrum hoặc là cái Stichting ha. Ở đó họ cũng có những cái khóa nhỏ nhỏ thôi, không có lớn lắm, nhỏ xíu à. Họ không phải là chuyên về dạy tiếng Hà Lan, nhưng mà ở đây mình có thể học được những cái môn khác giống như là mai hoặc là cắm hoa hoặc là trồng cây gì đó. Mình không học tiếng nhưng mà mình học văn hóa của họ, mình tiếp xúc trực tiếp với họ cũng hay mà, đúng không? Ở bên đây người Hà Lan Linh thấy họ rất là nhiệt tình và tốt bụng, nhưng mà họ không có chủ động tiếp xúc với mình phải trực tiếp cởi mở hỏi họ, họ rất là nhiệt tình để giúp đỡ mình. Linh ngay cái lúc cái đầu phim á, Linh nói là Linh là một cái trường hợp đặc biệt. Thực ra Linh không có gì đặc biệt hết trơn á. Linh đã thi Inberkering exam rồi nè, Linh thi Inberkering rồi, Linh học B1 rồi. Mà bây giờ có một số buổi trong tuần Linh rảnh, thay vì ở nhà thì Linh đến mấy cái lớp này Linh học, tại học miễn phí mà, cho nên tội gì ở nhà, đúng không? Vì vậy Linh tự cho mình là cái trường hợp đặc biệt vậy thôi à. Các bạn các bạn mà thấy cái clip của Linh hữu ích á, các bạn nhớ chia sẻ cho các bạn khác ha, để người ta cần học và người ta hiện tại người ta thích học nhưng mà người ta chưa có đủ điều kiện kinh tế để đi học ở những cái lớp chính quy á, thì họ có cơ hội học với những cái lớp miễn phí này. Linh cảm ơn các bạn đã theo dõi clip của Linh. Các bạn hãy làm ơn giúp Linh bằng cách like, share, subscribe và nhấn vào cái chuông á, để khi mỗi lần có cái tin cái clip mới nó sẽ báo tin cho các bạn và các bạn tiếp tục theo dõi ủng hộ Linh. Linh chúc
các bạn một ngày thật vui. Tạm biệt các bạn.